Được không? Cái này đi đâu rồi? Không. Cái này nấu rồi. Không phải. Chưa ra mở. Nó đi. Cũng trong là con gì vậy? 앞으로 더 그래.这是你的吗？lúc này thì mình thấy con gái ra chơi nó quay cả con gái này biết là tăng rất là sớm khi phục vụ nó sẽ có có sẽ là đâu có Không chắc đâu. Nó không có được chị, nó Đâu, cho là có 8 ngày luôn. 8 ngày trong tuần thôi. rồi Thứ tư thì có 4.
老在那个。还要钱，还要去我都有。在这儿呢，张志远。เราทุกป่างายาเสียแล้วเป็นอย่างนั้นเลยหมุนแบบĐúng không? Này, nước qua ngoài này nào, nước qua. Chị, lòng. anh em có có tốt vui thì mở lên thế giờ Đấy đi riêng mà. Hả? Đi được rồi. Đâu quỳ à? Đây là đây. Con đã có nhà không hả? Anh nhà mà đi đã.
Le passe.